Xin chào anh em. Quay lên chia tiếp em gà 4 cắt chân vàng. Bằng là bóng Thái Mỹ nè. Bằng gà này anh bắt về xài khá được ha. Mình xin cùng chút cắt á. Trứng mốc. Nó mới mẻ nè. Cán cái này chân vàng không trắng á, cam khổ nè. Rồi. Và bấm cắt này chạng 3 kg nè. Tay dày kính nè. Giờ đã khó chịu nè. Tránh né sò đá giò đau quá. Vô trong bị tươi nè. Có lớp sổ đủ Nam tham khảo đi, mình cứ alo lại nè. Giờ nuôi bơm bọng ok, bắt về mau chơi ha. Rồi chào đó bác. Cảm ơn xem bài.